Xin chào các bạn. Gặp lại người bạn 4 chân sau một năm xa cách, cậu bé đã không kìm được nước mắt mừng vui, và chú chó cũng thế. Dù không thể nói bằng lời, nhưng mọi hành động cử chỉ đều cho thấy con chó cũng vui mừng không kém như cậu bé. Đây là một trong những hình ảnh có thể minh chứng cho việc không chỉ có con người mới biết yêu thương, mà đôi lúc những loài động vật cũng khiến chúng ta phải rơi nước mắt vì tình cảm sâu sắc dành cho người bạn, người chủ của mình. Trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá về những phản ứng khó tin của các loài động vật khi gặp lại chủ cũ. Люди, боже мой! Ты что с тобой? Что с тобой? Ну что с тобой? Chàng trai đã đăng lên báo để tìm lại chú chó bị thất lạc của mình, và những người tốt bụng đã giúp anh tìm được nó. Niềm vui của sự mất đi nhưng rồi lại tìm được khiến anh không dám ngủ, vì sợ thức dậy nó chỉ là giấc mơ. Trẻ con luôn bộc lộ cảm xúc yêu ghét một cách chân thực nhất. Vì thế cô bé này đã có trận khóc như mưa khi gặp lại người bạn nối khố 4 chân đi lạc. Thậm chí ngay khi lên xe, cô bé vẫn không ngừng khóc vì vui mừng trước sự trở về của con chó. Yes, baby. It's okay, baby. I'm just sad that I found you. Yeah, baby. Yeah. Vì công việc, cô gái đã nhờ cha mẹ chăm sóc chú chó của mình một tuần. Và đây là phản ứng vui như mẹ đi chợ về của boss khi thấy Sen đến đón mình. Obi! Hi, buddy! Hi! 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 Come up here! Oh, hi! Người phụ nữ này đã chăm sóc 2 con sư tử từ khi chúng còn rất nhỏ. Sau đó cô đã thay đổi công việc, không còn gặp chúng. Và đây là khi cô quay lại, tưởng rằng đặc tính hoang dã sẽ làm chúng quên mất người phụ nữ. Song những cái ôm thật chặt cho thấy tình cảm của chúng dành cho người mẹ thứ hai của mình là không bao giờ thay đổi. Nữ quân nhân trở về sau một năm làm nhiệm vụ xa nhà, và chờ đón cô không chỉ có những người thân yêu như cha mẹ, anh em, mà còn có cả người bạn 4 chân thông minh và trung thành. Tựa như người yêu từ kiếp trước, trong vòng tay của người đàn ông, dường như con bò luôn tìm thấy sự bình yên và đặt trọn niềm tin vào người chủ của mình. Con Tinh Tinh đã có cuộc hội ngộ đầy xúc động với người đàn ông từng chăm sóc mình lúc nhỏ. Và cho dù ở độ tuổi nào, nó vẫn thích cái cảm giác an toàn khi nằm trong vòng tay ông ấy. Come on, baby. Take him on, baby.
Sau thời gian dài ở đơn vị, người lính được nghỉ phép về thăm nhà. Trong khi đứa con gần như không phản ứng mạnh khi bố về, thì con chó lại khác. Nó vui vẻ lao tới và nhào vào lòng người lính, như thay cho lời muốn nói: "Cảm ơn Chúa, anh vẫn bình an trở về." Cô gái đã từng xin bố mẹ cho mình nhận nuôi một con chó, vô tình gặp nhưng cô lại rất thích. Tuy nhiên họ đã từ chối. Câu chuyện tưởng đã kết thúc, nhưng vào ngày Giáng sinh, cô gái đã nhận được món quà hết sức tuyệt vời. Khung cảnh cô gái và chú chó gặp nhau đã khiến bao người phải rơi nước mắt bởi tình cảm cô gái dành cho người bạn 4 chân của mình. Sau 2 năm làm nhiệm vụ quân đội không về nhà, cô gái rất buồn vì chú chó mình yêu thương nhất đã không nhận ra mình. Tuy nhiên, cô đã cố gắng khơi lại kỷ niệm của cả hai, thậm chí ném luôn cả nón để chú chó có thể nhận ra mình. Sự nỗ lực ấy cùng với sự giúp đỡ của người bố, cuối cùng nó cũng nhận ra cô gái và niềm vui ấy không có gì diễn tả. Con tê giác này đã được người đàn ông tự tay nuôi dưỡng trong nhiều năm. Từ khi nó còn là con non, phải đút từng giọt sữa. Khi tê giác đủ lớn, nó được thả về tự nhiên. Thế nhưng khoảnh khắc đoàn tụ của cả hai làm người ta tin rằng tình yêu thương không có sự phân chia con người hay loài vật. Cả hai gặp lại nhau như những người bạn cũ, với những cái ôm không khỏi khiến người xem lo sợ. Nhưng sau tất cả, họ vẫn dành cho nhau tình cảm như những ngày còn gắn bó. Cùng lời nhắn nhủ đến chúng ta, hãy bảo tồn thiên nhiên và các loài động vật hoang dã vì một thế giới tốt đẹp mai sau. Theo như chia sẻ của người vợ, chồng mình và chú chó đã không gặp nhau trong 10 tháng. Vậy nên khi nghe tin người bạn 2 chân tốt nhất của mình sẽ về, dù rất khuya, nhưng con chó vẫn ngồi đợi ở cầu thang để được gặp ngay và liền anh chủ dễ thương của mình. Dù đã được thả về với tự nhiên, nhưng mỗi lần người phụ nữ đến thăm, con Tinh Tinh luôn bộc lộ niềm vui, như những đứa con lâu ngày được gặp lại mẹ. Theo như chủ nhân đoạn video, anh và con Na đã có duyên gặp nhau vào một buổi chiều lúc anh tan làm về nhà. Vậy là mỗi ngày, cứ đúng thời gian chú này sẽ chạy ra mừng người bạn của mình.
Đây chính là phiên bản tắm với cá bóng ngoài đời thật các bạn à. Chỉ còn người đàn ông này làm động mạch nước. Con cá trê ngay lập tức liền ngoi lên. Nó chẳng hề lạ lẫm hay sợ hãi, mặc cho người đàn ông vuốt ve sờ nắng thế nào cũng kệ. Chưa hết, nó còn biết há miệng để chờ được đút thức ăn. Thật khó tin đúng không nào? Bình thường người phụ nữ này hay cho chú chim cánh cụt thức ăn mà nó yêu thích, nên mỗi khi bà ấy đi ngang qua, chú chim lại chạy theo đòi quà một cách hết sức đáng yêu. Daddy loves you. Một cô gái người Singapore đã cầu cứu đến cảnh sát khi chú chó của mình đi lạc. Tưởng chừng sự tìm kiếm chỉ là vô vọng, nhưng sau 48 giờ, lực lượng cảnh sát đã hộ tống Boss bình yên trở về trong niềm vui và hạnh phúc của cô gái. Darling, you're so much, officer. Thank you. Thank you so much, guys. You went up for 3-4 hours. Hours of adventure. Oh, darling. Oh, thank you, sweetheart. Để cứu đàn con của mình không bị đánh xuất khỏi trái đất vì đói, chó mẹ đã gây sự chú ý cho một người phụ nữ và cô ấy đã tìm thấy những chú chó con đưa về nhà chăm sóc. Mom was out. Để tình yêu thương trở nên trọn vẹn hơn, người phụ nữ cùng bạn mình đã nghĩ cách đem cả chó mẹ. Thế là cả gia đình đã được đoàn tụ, và cũng từ đó, chúng trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của những người luôn biết yêu thương. It's just amazing to see their playful go from being these little... Một cái ôm giữa người với người chưa chắc biểu thị sự yêu thương, nhưng cái ôm giữa cô gái và con ngỗng lại cho thấy tình cảm chân thành, xuất phát từ trên trái tim đã được vun đắp qua những tháng ngày bên nhau gắn bó. My dog's reaction after seeing me for the first time in over 5 months. Sau những tháng ngày cùng ăn, cùng ngủ, cùng chơi đùa, cô gái và chú chó đã có cuộc chia ly kéo dài 5 tháng. Đến khi gặp lại, chỉ còn đứng từ xa nhìn, con chó cũng nhận ra được chủ, và hành động của nó làm người xem không khỏi ấm lòng. Người đàn ông này trước đây làm việc tại khu bảo tồn thiên nhiên ở Thái Lan, và ông ấy đã chăm sóc đàn voi với tất cả tình yêu thương của mình. Chính vì thế, dù chuyển công tác và lâu ngày không gặp, nhưng khi đến thăm chúng, sau vài tiếng gọi, cả đàn đều hối hả chạy đến với những hành động có thể thấy rõ chúng yêu mến người đàn ông đến thế nào. Chúng chào đón ông ấy bằng đôi tai vỗ và tạo thành một vòng tròn bao quanh để bảo vệ ông ấy như một thành viên của gia đình. Chú chim tội nghiệp này bị bỏ rơi và bị dị tật cột sống, khiến cuộc sống của nó cũng chẳng dễ dàng gì. Nhưng đổi lại, nó được mọi người chăm sóc, yêu thương hết mực.
Mọi người đã thắc mắc tại sao chú chó lại phấn khích chạy về một người xa lạ trên đường. Cho đến khi họ biết được tình cảm kỳ lạ giữa cả hai. Chú chó đã từng là một bệnh nhân và được chăm sóc tận tình. Và người đó chính là người mà nó vừa gặp lại. Phản ứng gặp lại chủ của loài động vật nào làm bạn cảm động nhất? Comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!